Em về quê ăn Tết cùng gia đình hả em? Dạ, mà nhà em còn mẹ thôi à. Với mẹ đang bị bệnh nữa, nên em đang gắn biệt sớm với mẹ anh. Mà sao giờ này anh còn chạy vậy? Anh không về quê hả? Anh hả? Giờ anh muốn về cũng không còn ai em ơi. Không màu phù thị đèn Tết hoa, chẳng nơi đâu bằng nhà ta. Xuân này chẳng